Thì ra tương tư là thế này, 24/7 nghĩ đến em, nghĩ đến em. Thả mây trôi qua từng kẽ tay, cho làn khói này khẽ bay, chìm sâu vào giai điệu êm ái. Yêu rồi, thương rồi, mê rồi, sao chẳng nói ra. Từng lời hát em viết tặng anh, giờ bay về đâu xa. Sao băng trôi qua tình ta, bao là chiếc hôn nồng, để rồi mai ngồi đây tàn thuốc nhìn ta mà ngóng trông. Thôi, nghiêm túc đây này. Thích rồi, tiêu rồi, mỗi tội là anh không nổi. Rất muốn em là của riêng mình nhưng mà anh lại sợ không nổi. Cho dù tim anh không đổi thì em vẫn thương người ta hơn. Mặc kệ cho khóe mắt ướt, son môi kia giờ đã sờn. Trái tim anh hỏng lâu rồi, rồi có vỡ nữa cũng không sao. Điện thoại là lóc trên bàn, bỗng hiện lên vài dòng thông báo. Vẫn như mọi ngày thôi, em rủ mình đi cà phê. Lòng anh chợt bồi hồi, à hóa ra tình yêu là thế. Đời vốn là hơi khó, em bây giờ như hoa có chủ. Gửi lời vào mây gió, đêm nay anh hơi khó ngủ. Tâm hồn bỏ mặc cây bút, trời Hà Nội mưa ngâu lâu tạnh. Đôi mắt lợn lờ Facebook, chỉ chờ một dấu màu xanh. Đùa sao mãi chưa on nhỉ? Chúc em ngày phụ nữ Việt Nam vui vẻ nhé.